Nỗi khổ khi gộp ô là tính tổng thủ công từng ô như thế này. Bạn sẽ tính tổng và chọn từng ô. Nếu chỉ có vài dòng thì không sao, chứ nhiều dòng thì cũng mất thời gian đấy. Bạn có thể làm như sau nhé. Đầu tiên, bạn chọn vùng dữ liệu cần tính tổng. Tiếp theo, tại ô đầu tiên thì bạn gõ công thức như sau. Bằng, sum, mở ngoặc. Vùng dữ liệu từ ô D4 đến ô D20. Đóng ngoặc. Trừ, sum, mở ngoặc. Vùng dữ liệu từ ô E5 đến ô E20. Đóng ngoặc. Lưu ý đặc biệt quan trọng chỗ này, bạn sẽ cần ấn đồng thời tổ phím Ctrl Enter. Và đây là kết quả. Bạn đã tính tổng khi gộp ô xong rồi đó. Bạn làm nhanh như thế này thì kiểu gì sếp cũng ưng. Đừng quên follow kênh của mình để xem thêm nhiều mẹo hay trong Excel nhé.